Hello anh em, chào mừng anh em đến với kênh Quỳnh Huy Vlog của mình nha. Tiếp tục đi bẫy chim anh em mình. Mới vô thấy cái mồi này im im trời nè. Khi nào có buổi mình quay cho anh em coi tiếp nha. Anh em nhớ theo dõi kênh mình, cho mình xin nút like, nút đăng ký kênh nha anh em. Cảm ơn anh em. Mới mở lò rồi buổi có tiếng trả lời liền anh em. Nó nằm trên dây dầu chưa lại cái lục. Thôi lại quay cho anh em coi nha. Thấy rồi. Đứng lục rồi, đứng lục rồi. Chính rồi nè anh em. Lục rồi, đứng lục rồi. Chính rồi nè anh em. Thầy pháo nha. Rồi qua mà gửi quay anh em coi nha. Đây anh em ơi, khai trương ông ngoại U80. Còn mấy con chuyền nữa. Mới mở lo gọi bổi, có bổi về nè anh em. Để xuống lục mình quay cho anh em coi. Nằm màu nè anh em. Cho lưng kìa, để thử viên này rồi. Cú con ơi, Quá nhẹ, gọi dính anh em ơi. quá nhẹ, rồi dính anh em ơi. Mới sập con cầu. Để bắt con cha mới dính con chuyền. Con máy nó qua nữa kìa. Con cha nó bay anh em ơi. Để bắt con xuống. Còn chị máy đứng trên là ăn chuyền anh em. Để bắt ra ngoài để quay anh em coi cho nó rõ. Mày dung nhan em nó nè, đang ra trong đuôi vậy nè, mặt cũng chỗ lại gai đó, có ánh tím rồi nè. Thì con chim chuyền thôi anh em ơi. Chim cha nó gặp cái lực đập trúng chim con nó xài nó bay luôn. Chim mẹ gì nãy đứng trên cây dâu nó la hoài. Thế gì thôi bắt con chim con. Nó hẹn bởi anh nha. Đang bài nhảy nhảy lên dâu. Đó nè, xuống. Chơi anh em ơi. Xuống chơi với mồi.
dính nè nè. dính nè. Để tắt, để mình mở rồi quay cho anh em coi. Anh em ơi, mới lột cái đầu kìa. Khai lộc. Cái đầu vô mới cự giống bài đại bàng mùn núi quá, bạc bạc. Bổi nó căng lại rồi, thấy mồi căng lại. Bổi đang căng. Nè không đi ngang gì mà nó đứng tính bơ vậy. Nè không đi ngang gì mà nó đứng tính bơ. Kia ngồi gịch cái nó xuống. Ê năm màu chuyền, năm màu chuyền đôi dài. Con nó dụm gọn quá đó. Năm màu tướng như 7 màu đây. Đứng cành hay à. Trời trời, nguyên bầy năm màu luôn anh em. Trời, nguyên bầy năm màu luôn anh em. Thấy không anh em? Bệnh quá. Năm màu chứ quá. Về điểm qua đây anh nha. Chỗ nãy năm màu nó quậy quá. Trời chứ lộn rồi ăn không nổi. We look at good.
Chi thấy cái chết đánh đá dọn thấy cái chết đá trời đừng ra anh như cắn con này làm thoát tim của anh em, đứng cầu anh em ơi, hay quá anh em ơi, dính anh em ơi. quá anh em ơi, dính anh em ơi. Yeah, dở cái này cho anh em coi nha. Wow, dính anh em, nè anh em, dính anh nè. Mặt này không dữ quá, đầu xà nữa, quá trời cái đầu. Rồi thôi mình xin kết thúc video đây anh em ơi. Vậy còn làm clip tối cho anh coi nữa chứ. Cảm ơn anh em đã theo dõi kênh của mình nha. Anh em xem video có hay cho mình xin nút like, nút đăng ký kênh nha anh em. Cảm ơn anh em nhiều.